Chào mừng bạn đến với video tóm tắt sách của Thư viện ATA về nghệ thuật chiến tranh, hay còn được biết đến với cái tên Binh pháp Tôn Tử. Bản sách nghìn năm tuổi này được viết bởi chiến lược gia quân sự Trung Hoa cổ đại. Tôn Tử vẫn tiếp tục là nguồn sáng hướng dẫn trong lĩnh vực chiến lược, chiến tranh và giải quyết xung đột. Trí tuệ vĩnh cửu của nó không chỉ áp dụng trong chiến lược quân sự mà còn trong các khía cạnh khác của cuộc sống hiện đại, bao gồm chính trị, kinh doanh và sự phát triển cá nhân. Trong video này, chúng tôi sẽ dẫn bạn qua những hiện thực u ám của chiến tranh, các chiến lược phức tạp thường được triển khai và những yếu tố quan trọng dẫn đến chiến thắng, tất cả thông qua lăng kính của trí tuệ chiến lược của Tôn Tử. Vì vậy, hãy chuẩn bị sẵn sàng khi chúng tôi đào sâu vào sâu thẳm cuốn sách này. Bài học số 1: thuần thục nghệ thuật vượt qua cuộc tấn công và nắm bắt các yếu tố quan trọng của chiến thắng. Chiến tranh, với sự tàn khốc và vô ích đầy bi kịch của nó, để lại một vệt đường của hủy hoại, tàn sát và tuyệt vọng, nhưng nó vẫn là một phần không thể thiếu của sự tồn tại con người qua các thế hệ. Mặc dù đã cố gắng loại bỏ các sai lầm trong quá khứ, nhưng xung đột vẫn tiếp tục. Chiến tranh không thể được hiểu như một nghệ thuật. Tuy nhiên, điều hướng những cơn ác mộng của nó đòi hỏi một sự tinh tế tương tự như kỹ năng nghệ thuật. Hãy nhớ, nghệ thuật đặt ra một tầng lớp đẹp, chiến tranh không mang lại sự hấp dẫn như vậy. Chiến lược của chiến tranh bao gồm nhiều khía cạnh: lập kế hoạch, thực hiện, quản lý tài nguyên và phân biệt sự yếu đuối và mạnh mẽ. Những nguyên tắc này không chỉ giới hạn trong lĩnh vực chiến trường mà còn có ý nghĩa trong các lĩnh vực như kinh doanh, pháp luật, chính trị và thể thao. Chiến thuật hiệu quả trong chiến tranh phụ thuộc vào sự lừa dối và gian lận. Đánh bại đối thủ là mục tiêu hàng đầu. Dự đoán động thái của họ và đối phó với hiệu suất tối ưu đảm bảo chiến thắng. Điều này đòi hỏi một sự hiểu biết sâu sắc về các yếu tố quan trọng của chiến thắng. Trong đó, kế hoạch tỉ mỉ là trung tâm, bao gồm việc đánh giá các yếu tố cơ bản quyết định kết quả của xung đột. Ngoài ra, hiểu biết về kinh tế chiến tranh là cần thiết. Việc phân bổ và sử dụng tài nguyên đóng một vai trò quan trọng. Sự thông thạo của nhiều kỹ năng, bao gồm sự sáng tạo và thời gian, là không thể thiếu. Mặc dù đã được giới thiệu hơn 2.500 năm trước bởi Tôn Tử, những nguyên tắc này vẫn còn rất phổ biến trong chiến tranh hiện đại và các lĩnh vực khác của hoạt động con người. Bài học số 2: xây dựng chiến lược và bắt đầu chiến đấu. Chiến tranh đòi hỏi sự chú ý kiên định đến mọi yếu tố ảnh hưởng đến kết quả. Trong giai đoạn lập kế hoạch, 5 yếu tố quan trọng phải được xem xét. 1. Luật đạo đức. 2. Trời. 3. Đất. 4. Tướng quân. 5. Phương pháp và kỷ luật. Luật đạo đức biểu thị sự trung thành của các chiến binh với chỉ huy của họ và các niềm tin thúc đẩy họ vào cuộc chiến. Nó truyền động viên để đối mặt với mọi nguy hiểm để bảo vệ nguyên nhân của họ. Trời bao gồm các điều kiện bên ngoài không thể kiểm soát như thời tiết và mùa vụ. Đất biểu thị các khoảng cách và các nguy cơ tiềm ẩn, bao gồm tử vong. Tướng quân tượng trưng cho sức mạnh và sự khôn ngoan, truyền cảm hứng cho lòng dũng cảm và lòng thành. Phương pháp và kỷ luật bao gồm các xem xét về hậu cần như cung cấp vũ khí và cấu trúc tổ chức, quan trọng để đạt được chiến thắng. Gian lận nổi lên như một chiến lược quan trọng để thành công. Chiến thắng phụ thuộc vào việc thuyết phục đối thủ về những hiện thực giả mạo. Tự xưng là không chuẩn bị trong khi lập kế hoạch tỉ mỉ là điều quan trọng. Hành động phải truyền tải một bức tường ẩn mình, trong khi tài nguyên xuất hiện khan hiếm. Lập kế hoạch cẩn thận là không thể thiếu, dự đoán mọi kết quả có thể xảy ra. Hãy nhớ, chiến thắng nằm ở việc lừa dối kẻ địch. Quản lý tài nguyên là một phần rất quan trọng, bởi vì sự phong phú của chúng là hữu hạn và giảm sút theo thời gian với cuộc xung đột kéo dài. Sử dụng tài nguyên của đối thủ và thưởng cho những thành tựu sẽ tăng cường tinh thần và tạo động lực cho sự nỗ lực tiếp tục. Những chiến binh phải tin rằng nguyên nhân của họ là đáng giá, đảm bảo rằng những hy sinh của họ sẽ mang lại những lợi ích ý nghĩa giữa những nguy cơ trong trận chiến. Bài học số 3: chiến lược, chiến thuật và chiến đấu quân sự. Chiến tranh không thể tránh khỏi sự tàn phá, nhưng một tướng lĩnh khôn ngoan luôn tìm cách giảm thiểu thiệt hại, chiếm đất đai một cách nguyên vẹn vượt trội hơn so với để lại nó trong tàn tích, cũng như là bắt giữ lực lượng và tài nguyên của đối phương. Do đó, chiến lược chính là đánh bại sự kháng cự mà không gây ra xung đột trực tiếp, làm suy yếu tinh thần và nguyện vọng của đối thủ thông qua sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Hãy nhớ, tinh thần không bị gãy vỡ là tinh thần đảm bảo chiến thắng. Mặc dù một lực lượng nhỏ hơn có vẻ bị tổn thất, nhưng tài nguyên vượt trội có thể làm nghiêng cân lợi thế vào hướng tấn công. Tuy nhiên, khi chiến thắng không thể đạt được, việc rút lui là khôn ngoan, tránh các quyết định làm suy giảm lòng tin giữa tướng lĩnh và binh lính. Các hành động dẫn đến thất bại bao gồm: 1. Lệnh vượt quá khả năng của quân đội. 2. Bỏ qua điều kiện của binh lính. 3. Chọn lựa những chiến binh mà không cẩn trọng, làm suy giảm lòng tin và tôn trọng đối với tướng lĩnh. Ngược lại, con đường tới chiến thắng tuân theo 5 nguyên tắc. 1. Thời điểm đánh hoặc chờ đợi với sự chính xác. 2. Trí tuệ đánh giá lực lượng một cách chính xác. 3. Bình đẳng hiển thị năng lượng một cách không thiên vị.
4. Chuẩn bị tấn công khi đối phương ít chuẩn bị nhất. 5. Tài nguyên đảm bảo cung cấp đầy đủ cho trận chiến. Sự thông thái của Tôn Tử vang vọng trong cuốn sách như sau: biết kẻ thù và biết bản thân trong 100 trận chiến, bạn sẽ không bao giờ gặp nguy hiểm. Chiến thắng nằm ở việc giảm thiểu sai lầm, với một tướng lĩnh có năng lực ở cả tấn công và phòng thủ, đảm bảo an toàn cho lực lượng của mình trong khi dẫn dắt họ một cách hiệu quả. Chiến lược quân sự bao gồm việc đo lường, đánh giá, tính toán và nắm bắt cơ hội, tất cả đều quan trọng cho sự thành công trong chiến tranh. Bài học số 4: điểm mạnh và điểm yếu trong lãnh đạo quân đội. Một tướng lĩnh thành thạo không phân biệt sự chênh lệch khi chỉ huy một lực lượng nhỏ hay một đội quân rộng lớn. Sự chú ý của họ đặt vào việc khai thác năng lượng. Sự đoàn kết và hòa hợp giữa binh lính là điều cần thiết, có thể đạt được thông qua sự kết hợp của các động thái trực tiếp và gián tiếp. Trong khi các chiến lược trực tiếp phục vụ như những đòn đầu tiên vào trận chiến, chiến thắng phụ thuộc vào các hành động bí mật thực hiện đằng sau lời địch. Sự kết hợp của các chiến thuật trực tiếp và gián tiếp mang lại những kết quả không giống ai, giống như sự phong phú của các tông màu được phát ra từ 5 màu chính. Gian dối là nền tảng của các hành động gián tiếp, kích động kẻ địch vào các cuộc tấn công vô phước bằng cách giả vờ yếu đuối. Việc giấu số lượng binh lính và tài nguyên là điều rất quan trọng. Như tác giả từng nói, người chiến binh tài ba sẽ khéo léo đặt mình vào một vị trí khiến cho thất bại của bản thân là không thể, và sẽ không bỏ lỡ bất kỳ một cơ hội nào để đánh bại kẻ thù. Sự thành thạo nằm ở việc mô phỏng sự hỗn loạn trong trật tự hoàn hảo, phản ánh sự sợ hãi trước một trạng thái dũng cảm và giấu sức mạnh dưới vẻ yếu đuối rõ ràng. Việc lựa chọn kỹ lưỡng những chiến binh là điều quan trọng, cân bằng giữa sự nghiêm khắc và tôn trọng, vì năng lượng tập thể vượt trội hơn sức mạnh cá nhân. Mục tiêu là tạo ra một bức tường không thể xâm phạm, đánh đến với sức mạnh không thể cưỡng lại vào thời điểm thích hợp. Hãy nhớ, dũng cảm thực sự đến từ sự tham gia tự nguyện vào trận chiến. Tận dụng những điểm yếu một cách chính xác, thu hút kẻ địch đến các mục tiêu được giám sát nghiêm ngặt, giữ cho sự vô hình trong khi gieo rắc sự bất đồng trong hàng ngũ của địch. Sự đoàn kết trở thành lợi thế quan trọng nhất, do đó, những nỗ lực phải được hướng vào việc làm suy yếu sự kết hợp của địch, giấu đi mục tiêu với mức độ bí mật tuyệt đối, đảm bảo sự bất ngờ vẫn là một vũ khí mạnh mẽ. Ngược lại, tiết lộ và tận dụng ý định của địch để đạt được lợi thế chiến lược. Bài học số 5: dẫn dắt lực lượng và những đặc điểm dẫn đến thất bại. Trước khi bắt đầu vào trận chiến, một tướng lĩnh phải điều động tất cả các yếu tố có sẵn, với sự quan trọng tối cao đặt vào nhân sự và tài nguyên. Sự khéo léo chiến thuật sau đó được thể hiện, biến nhược điểm thành ưu điểm. Vì sự không đoán trước của chiến tranh, các tướng lĩnh lỗi lạc chuyển đổi những thất bại thành cơ hội một cách thông minh. Việc hiểu biết về địa hình trận địa, điều kiện thời tiết, ưu điểm tiềm tàng và các rủi ro là điều cấp thiết. Tính linh hoạt là chìa khóa, vì các kế hoạch phải thích ứng với những tình huống không lường trước. Sự thành thạo trong việc lạc quan là điều thiết yếu. Hiểu biết về tinh thần của binh lính của mình cũng quan trọng không kém, duy trì kỷ luật trong các hàng ngũ là điều quan trọng. Sự gian dối sẽ đóng vai trò kép trong chiến tranh. 1. Chuẩn bị những con mồi mục tiêu trong khi vẫn cảnh giác trước các chiến thuật của địch. 2. Chống lại cảm giác muốn tấn công một cách bốc đồng vào những điểm yếu nhìn thấy hoặc những cuộc rút lui giả mạo, phân biệt và nhận biết những bẫy trước khi hành động. Hãy nhớ, sự tỉnh táo liên tục làm nên thành công. Giữ kẻ thù căng thẳng, kích động các hành động bốc đồng do tức giận, dự đoán và tận dụng những sai lầm của họ, nhưng không bao giờ cho rằng họ sẽ rút lui. Thay vào đó, hãy luôn sẵn sàng cho những cuộc tấn công tiềm ẩn. 5 đặc điểm có hại đe dọa sự hiệu quả của một tướng lĩnh. 1. Bất cẩn quyết định bốc đồng dẫn đến thảm họa. Sự suy đoán thận trọng là rất quan trọng. 2. Sự nhát gan đầu hàng trước nỗi sợ hãi làm suy yếu quyết tâm và có thể dẫn đến đầu hàng. Sự kiểm soát cảm xúc là rất quan trọng. 3. Tính nóng nảy phản ứng bốc đồng tạo ra thêm hỗn loạn. Ổn định cảm xúc là thiết yếu cho sự lãnh đạo hiệu quả. 4. Tập trung quá nhiều vào danh dự, ưu tiên danh dự cá nhân hơn các mục tiêu chiến lược làm suy giảm hiệu quả. 5. Quá mức quan tâm, sự đầu tư cảm xúc quá mức làm mờ lý trí và suy yếu kế hoạch. Quan tâm đến người khác không được làm suy giảm quyết định. Nói chung, thành công của một tướng lĩnh nằm ở việc điều hướng một cách thông minh các lực lượng và các đặc điểm này, tận dụng các ưu điểm trong khi giảm thiểu các điểm yếu để đạt được chiến thắng. Bài học số 6: điều hướng di chuyển quân đội và cấu hình địa hình. Sự cảnh giác đối với hành vi của kẻ thù là điều rất quan trọng, vì thường là điềm báo cho ý định của họ dựa trên sự định vị của họ. Tư thế bình tĩnh, sẵn sàng đối mặt có thể cho thấy sự sẵn sàng tấn công, trong khi sự hồi hộp và khích lệ có thể chỉ ra mong muốn thay đổi vị trí. Tuy nhiên, tư thế dường như yên bình có thể giấu sự hung hăng sắp xảy ra, trong khi sự bối rối và vội vã có thể tiết lộ sự lộn xộn, có thể tiên đoán được sự rút lui.
Tiếp cận các đề xuất hòa bình cẩn thận, cảnh giác với những cạm bẫy có thể có, hiếm khi đối thủ đầu hàng vì lòng nhân ái. Việc xem xét cẩn thận là cần thiết để khám phá bất kỳ âm mưu nào, trong khi khinh bỉ kẻ thù có thể tăng cường tinh thần. Sự khinh miệt quá mức có nguy cơ làm suy giảm quyết tâm và giảm giá trị của hành động. Hãy cẩn thận với sự ngu xuẩn khi đánh giá đối thủ, sự căm hận có thể làm mờ trí óc, nhưng sự cảnh giác thận trọng là điều cần thiết. Hãy nhớ lòng nhân từ không có chỗ trong chiến tranh, cần phải dự đoán sự gian dối trong các đề nghị hòa bình. Tướng lĩnh sở hữu quyền lực để gây ra 6 khủng hoảng đặc biệt. 1. Tẩu thoát ép buộc tham chiến khi bị số lượng địch vượt trội sẽ dẫn đến sự rút lui không tránh khỏi. 2. Sự phản kích lãnh đạo yếu kém mời gọi sự không vâng lệnh. 3. Sụp đổ lực lượng bị đánh bại không thể chống lại sự sụp đổ. 4. Tàn phá sự bất đồng giữa các sĩ quan sinh ra những quyết định thảm hại. 5. Mất tổ chức các chỉ thị lỏng lẻo, tạo ra những hàng ngũ hỗn loạn và sự mơ hồ về trách nhiệm. 6. Tán loạn sự thất bại trong việc đánh giá chính xác về lực lượng dẫn đến sự phân tán hỗn loạn. Nuôi dưỡng một mối quan hệ cộng sinh với binh lính của bạn, đánh giá cao những quan điểm của họ, tôn trọng những đóng góp của họ và cân nhắc những đề xuất của họ. Họ không chỉ là công cụ mà là đồng minh không thể thiếu. Sự kỷ luật công bằng tạo ra sự tôn trọng lẫn nhau, trong khi sự công nhận và khen ngợi khẳng định sự hy sinh và kỹ năng của họ. Sự tuân theo sinh ra từ sự tôn trọng, không phải từ sự sợ hãi. Bạn có biết sự tồn tại lịch sử của Tôn Từ đang được bao phủ trong sự không chắc chắn, với ít bằng chứng trong các hồ sơ cùng thời. Một số coi ông là một tạo hình văn học thay vì một nhân vật lịch sử. Tóm lược, mặc dù chiến tranh mang lại sự khủng khiếp bẩm sinh, nhân loại vẫn chưa loại bỏ được sự hiện diện của nó, trải qua hàng thế kỷ của tàn phá và đau khổ không đếm xuể. Do đó, trở nên cấp bách khi chúng ta trang bị cho bản thân kiến thức về cách điều hướng xung đột nếu nó xâm nhập vào cuộc sống của chúng ta. Chiến tranh phục vụ như một phép tượng trưng lan tràn trong các khía cạnh của sự tồn tại con người. Chúng ta tìm kiếm kinh nghiệm thực địa trong ứng viên công việc, gắn nhãn đối thủ là kẻ thù và nhận ra những người xuất sắc là những chiến binh. Như cách chúng ta tích hợp thuật ngữ chiến tranh vào cuộc trò chuyện hàng ngày, có thể vẽ ra những sự tương đồng giữa chiến lược và chiến thuật quân sự và việc áp dụng chúng trong các vấn đề pháp lý, trong các bối cảnh khác nhau. Ở trung tâm của mọi cuộc xung đột nằm sự theo đuổi chiến thắng, một thành tựu chỉ có thể đạt được bởi các tướng lĩnh lanh lợi. Chiến thuật chiến tranh tuân theo nhiều nguyên tắc, nhấn mạnh sự ưu việt của việc làm tan nát tinh thần đối thủ hơn là sức mạnh thô bạo. Sự lừa dối nổi lên như một chiến lược then chốt, với sự bảo mật của ý định và mục tiêu thật sự. Nghệ thuật làm cho mình trông yếu đuối trong khi chuẩn bị cho hành động quyết định là điểm cốt lõi của chiến tranh thành công. Việc nuôi dưỡng một mối quan hệ mạnh mẽ với người dân của mình là điều cấp thiết, dựa trên sự công nhận, động viên và một cách tiếp cận cân đối với các kỳ vọng. Sự tôn trọng là nền tảng của một mối quan hệ có lợi cho cả hai bên. Bây giờ là lượt của bạn. Bạn đang đối mặt với một thách thức hiện tại, chẳng hạn như một vấn đề phức tạp với một người đối thủ nào không? Hãy xem xét việc áp dụng một số chiến thuật chiến tranh đã thảo luận và quan sát hiệu quả của chúng trong công việc của bạn. Khi chúng ta đang tiến gần đến cuối hành trình sâu sắc này của lĩnh vực chiến thuật chiến tranh và ứng dụng của chúng trong cuộc sống hàng ngày của chúng tôi muốn cảm ơn bạn đã tham gia cùng chúng tôi. Sự ủng hộ của bạn là điều giữ cho chúng tôi tiếp tục và cho phép chúng tôi tiếp tục mang đến cho bạn nội dung có ích như vậy. Nếu bạn thấy tóm tắt này về cuốn Nghệ thuật chiến tranh của Tôn Tử có giá trị, chúng tôi xin rất mong bạn thể hiện sự ủng hộ bằng cách like video này. Sự tương tác của bạn giúp chúng tôi tiếp cận được nhiều người xem hơn và chia sẻ đam mê của chúng tôi trong việc học hỏi với mọi người. Nếu bạn chưa làm thế, xin vui lòng đăng ký kênh Thư viện ATA và tham gia cộng đồng của chúng tôi, những người tìm kiếm kiến thức. Chúng tôi hứa sẽ mang đến cho bạn một kho tàng kiến thức, trí tuệ và cảm hứng. Tất cả chỉ cần 2 cú nhấp chuột. Vì vậy, đừng quên like, đăng ký và ủng hộ Thư viện ATA. Và cho đến lần tiếp theo, tôi hy vọng mọi người hãy tiếp tục đọc sách, tiếp tục học hỏi và mở rộng tầm hiểu biết và sự ảnh hưởng của bản thân đến với mọi người xung quanh.